Xin chào mọi người, hôm nay thì mình sẽ chia sẻ với các bạn 5 tuyệt chiêu để có thể quay phim thật là đẹp bằng điện thoại mà không cần mua thêm phụ kiện hay là mua thêm app gì cả. Mình thì cũng như các bạn thôi, nếu mà bây giờ chưa biết gì về quay phim mà để bắt đầu một cái đam mê mới mà phải bỏ tiền ra để mua thêm phần mềm hay là mua thêm phụ kiện thì mình cũng rất là ngại. Cho nên là mình làm video này chia sẻ với các bạn cách để làm phim mà chỉ cần một cái điện thoại mà không cần mua thêm app, cũng không cần mua thêm phần mềm phụ kiện gì cả. Thứ nhất, đặc điểm đầu tiên của video chuyên nghiệp đó là nó không rung lắc. Hãy tưởng tượng nếu mà xem một cái video mà nó rung lắc giờ lên giờ xuống thì sẽ cảm thấy rất là chóng mặt và sẽ biết ngay rằng là đây là một cái tay quay phim không chuyên. Ví dụ như cái vlog này chẳng hạn, nếu mà video mà không để yên như này mà có một người khác cầm máy quay cho mình mà nó cứ rung lên rung xuống rung lên rung xuống như này chẳng hạn, ví dụ như này. Đấy, thì xem nó sẽ rất là khó chịu. Cho nên đầu tiên khi mà bạn quay một cái phim ngắn hay là một cái đoạn clip nhỏ, bạn cần đảm bảo rằng là không bị rung lắc trước. Thì làm thế nào để không bị rung mà không cần mua một cái chân máy hay một gimbal gì cả, thì bạn hãy tìm cách kê điện thoại của bạn lên một cái vật cứng. Bạn có thể kê lên một quyển sách này, hay là bạn có thể kê lên mặt bàn, kê lên một cái hộp, hay thậm chí là để vào trong một cái cốc. Như vậy là miễn làm sao mà điện thoại của bạn cố định, không trơn, không trượt, không bị rơi, không rung là ok rồi. Thế nếu trong trường hợp mà bạn cần quay một cái gì đó mà máy quay cần di chuyển thì sao? Bạn hãy cầm tay và cầm cả hai tay thật là chắc chắn, làm sao để hạn chế rung lắc nhất có thể. Tốt nhất là bạn hãy đứng yên và chỉ lia máy thôi, và lia cũng thật là chậm thôi, đừng có lia lên lia xuống nhanh quá. Và nếu bạn cần di chuyển thì di chuyển thật là chậm, bước thật là nhẹ nhàng và cố gắng giữ cho máy bám chết đối tượng, tức là không ngước lên ngước xuống nhiều quá. Và có một kinh nghiệm rất là hiệu quả để chống rung, đó là bạn bật chống rung phần mềm ở trên điện thoại của bạn lên. Nếu bạn dùng iPhone thì điện thoại iPhone đã có sẵn chống rung rồi, còn nếu bạn dùng Android thì có thể là bạn đã phải kích hoạt cái chế độ chống rung lên. Một số điện thoại thì có chống rung bằng phần mềm, còn một số điện thoại thì có chống rung bằng phần cứng. Chống rung bằng phần cứng là như thế nào? Bạn tưởng tượng giống như là cái thấu kính của máy ảnh ấy, nó có thể gọi là biết được là máy quay đang rung theo chiều nào để nó tự di chuyển theo chiều ngược lại để chống rung. Ví dụ bạn đắc lên thì nó tự đắc xuống, bạn đắc sang phải thì nó tự lắc sang trái để không bị rung nữa. Chống rung vào phần mềm thì cái camera nó sẽ không lắc như thế, nhưng mà cái hình ảnh nó sẽ bị thu nhỏ lại một tí. Tức là đáng lẽ là bạn quay được cầm một góc rộng hơn thì bạn chỉ quay được một góc cận hơn thôi, nó sẽ zoom vào, sẽ bị crop vào, và cái hình đấy nó sẽ di chuyển lên xuống theo cái độ rung của bạn để chống lại cái chiều chuyển động để cho nó không bị rung. Thế thì cái sự khác biệt của hai cái chống rung này là như thế nào? Nếu bạn mà có chống rung quang học thì hình ảnh sẽ không bị crop vào, nó sẽ rộng hơn. Nếu mà bạn dùng chống rung một phần mềm thì cái hình ảnh bạn thu được sẽ bị hẹp hơn và bắt được ít thứ hơn. Ví dụ như là bạn muốn quay con cái bạn đang chạy nô đùa trong nhà thì đáng nhẽ là bạn có thể thấy được cả ngôi nhà xung quanh, nhưng mà vì bị zoom cận vào nên bạn chỉ thấy được đứa trẻ con thôi chẳng hạn. Đáng lẽ quay được thấy 3 người thì chỉ thấy được một người ở giữa thôi chẳng hạn. Rõ ràng là cái chống rung quang học thì nó hiệu quả hơn, và tất nhiên là cái giá tiền của nó khi đi cùng các thiết bị nó sẽ cao hơn. Thường những cái máy điện thoại của Samsung bậc loại cao thì nó mới có cái chức năng này. Ví dụ như là Samsung Galaxy Note hoặc là Galaxy S từ đời khoảng độ 6, 7, 8, 9, 10 trở lên thì mới có chống rung quang học. Cái yếu tố thứ hai mà bạn cần để ý khi mà quay phim bằng điện thoại đó là ánh sáng. Làm thế nào để set ánh sáng cho nó chuẩn? Thì đầu tiên bạn cần nhớ rằng nếu mình không mua đèn thì hãy tận dụng ánh sáng tự nhiên và các nguồn sáng mà bạn sẵn có. Ví dụ như mình đang quay cái vlog này thì mình đang tận dụng hai nguồn sáng. Thứ nhất là nguồn sáng từ cửa sổ. Đây là cái nguồn sáng mà mình dùng để làm backlight, tức là cái ánh sáng mà hắt từ đằng sau mình để làm cái ánh sáng ven xung quanh mình như này. Thì bạn có thể nhìn thấy là cái tay mình ở đây nó có một ánh sáng viền theo, nó sẽ nổi khối rất là rõ. Sau này mình sẽ chia sẻ kỹ hơn về ánh sáng trong video chuyên nghiệp. Tạm thời bây giờ mình cứ biết rằng là có thể dùng nguồn sáng để làm ánh sáng từ đằng sau để nổi ven lên. Và nguồn sáng thứ hai mình đang tận dụng ở đây là ánh sáng từ cái màn hình để trước mặt mình. Cái ánh sáng này để làm gì? Ánh sáng này là để mặt mình không bị tối, bởi vì nếu mà không có ánh sáng chiếu vào mà ánh sáng đằng sau của mình mạnh như này thì mặt mình sẽ bị tối đi ngay. Đây là mình đang minh họa về cái máy quay vlog của mình. Mình đang đặt trên một cái hộp để cố định đó, để ngang tầm mắt mình. Và đây là cái nguồn sáng dùng để đánh sáng mặt mình là một cái màn hình luôn. Đó, bạn tận dụng những cái mình đang có như thế thì sẽ không cần phải mua thêm thiết bị gì cả. Ánh sáng tự nhiên thì là một trong những cái nguồn sáng mà mạnh nhất trong thiên nhiên. Tất nhiên rồi, tại vì là không có cái nào mà đèn nào mà có thể sáng lại bằng mặt trời được cả. Dù là bạn nhìn trong phòng bạn thấy ánh sáng đang rất là mạnh, nhưng mà và khi bạn ra ngoài trời thì bạn thấy ánh sáng cũng có vẻ không thay đổi gì nhiều, đều sáng như nhau. Nhưng mà đấy là do con mắt của bạn thích nghi rất là tốt. Còn thực ra thì ánh sáng trong phòng tối hơn ánh sáng ngoài trời rất là nhiều. Khi mà bạn dùng máy chuyên nghiệp và bạn set ánh sáng, set thông số trên máy, bạn mới thấy được cái sự chênh lệch nó lớn như thế nào. Ưu điểm của ánh sáng ngoài trời thì tất nhiên rồi, nó rất là sáng và nó free, nó miễn phí. Bạn không cần phải mua, không cần phải cắm điện cho nó.
Nhưng mà cái nhược điểm của nó là gì? Là nó sẽ bị thay đổi theo thời gian. Ví dụ đang nắng mà có mây đi qua là bị tối đi ngay. Hay là bạn quay một cái tập vlog chẳng hạn mà nó dài quá, ví dụ bạn quay từ tầm độ 4 giờ chiều đến 6 giờ chiều chẳng hạn, thì chắc chắn là lúc đấy mà trời đang lặn dần rồi và hình ảnh cứ tối dần. Nhược điểm của ánh sáng tự nhiên là bị thay đổi. Cho nên nếu mà bạn chỉ sử dụng ánh sáng tự nhiên để quay vlog chẳng hạn, thì bạn nên chọn một cái thời điểm để ánh sáng nó đều nhất, nó nhẹ nhất và ít thay đổi nhất. Ví dụ trong tầm trưa chẳng hạn. Còn nếu bạn chỉ quay ở trong nhà thôi và quay con cái đang nô đùa thôi thì cũng không cần phải quan tâm quá đến ánh sáng mặt trời ở bên ngoài làm gì. Nếu quay ở trong nhà thì mình nên quan tâm đến yếu tố ánh sáng nhân tạo, đó là ánh sáng đèn. Nếu mà bạn quay vlog như mình đang quay như thế này thì chỉ cần một cái màn hình đang chiếu vào mặt mình là đủ rồi. Mình cũng bật sáng các cái đèn trong phòng lên hết cỡ nữa. Có một điều bạn cần lưu ý, đó là nếu nhà bạn sử dụng đèn tuýp thì đèn tuýp sẽ bị chớp, và nếu bạn quay bằng điện thoại thì có thể trong clip bạn sẽ thấy những cái sọc nó chạy dọc trong cái điện thoại, bởi vì đấy là do cái tần số quét của đèn. Để mà giải thích kỹ cái vấn đề này thì có lẽ mình sẽ nói sau. Tuy nhiên bạn chỉ cần biết rằng là đèn tuýp nó chớp, cho nên nếu dùng điện thoại để quay thì lên hình có khả năng bị chớp. Còn nếu dùng máy chuyên nghiệp, bạn có thể chỉnh cho cái tần số quét của máy nó trùng với tần số quét của đèn thì nó sẽ không bị chớp nữa. Tuy nhiên mình đang bắt đầu với điện thoại thôi, cho nên là mình cứ biết rằng như thế. Làm sao để tránh trường hợp này? Tốt nhất là bạn tránh dùng đèn tuýp, hoặc là bạn chỉ bật đèn led thôi, hoặc là bạn dùng các nguồn sáng liên tục. Ví dụ như cái màn hình mình đang dùng đây là màn hình led, cho nên là ánh sáng cũng đều liên tục. Cái lưu ý cuối cùng về đánh sáng là gì? Như mình vừa giới thiệu với các bạn thì có hai nguồn sáng cần chú ý. Thứ nhất là nguồn sáng từ sau lưng, và thứ hai là nguồn sáng từ trước mặt. Nếu trong trường hợp mà không có nguồn sáng từ sau lưng thì sao? Thì bạn chỉ cần là nguồn sáng trước mặt thôi cũng được. Tức là trong trường hợp chỉ có một nguồn sáng, hoặc là dùng ánh sáng tự nhiên, hoặc là chỉ dùng ánh sáng nhân tạo, thì mình nên chọn cái nào? Mình nên chọn làm sao sáng mặt mình là tốt nhất. Tại sao? Tại vì cái mặt là cái mà người ta nhìn vào nhiều nhất, cái chủ thể, cái trung tâm của một video. Cho nên nếu mà giả sử phòng mình ánh sáng đèn nó quá tối, hay là chỉ có đèn tuýp thôi chẳng hạn, thì mình sẽ quay mặt mình về phía cửa sổ là phía này. Tại sao mình không dùng nguồn ánh sáng cửa sổ là ánh sáng chính? Bởi vì là nếu mà để góc quay, để máy quay ở phía đó thì nhìn ra đằng sau phòng mình, góc đấy nó không đẹp lắm. Cho nên là cần cân nhắc cả yếu tố thẩm mỹ nữa. Tuy nhiên bạn vẫn nên ưu tiên ánh sáng tự nhiên nhất. Bởi vì tại sao? Bởi vì nếu bạn quay bằng điện thoại thì cái cảm biến của điện thoại nó rất là bé, nó không to như là cảm biến của máy ảnh chuyên nghiệp, cho nên là khả năng thu sáng của nó rất kém. Nếu bạn chỉ dùng ánh sáng trong phòng thì nó sẽ bị nhiễu, bị mờ, mất chi tiết rất nhiều. Cho nên là hãy tận dụng ánh sáng mặt trời khi có thể. Nếu bạn quay một cái vlog thì tốt nhất là nên dùng ánh sáng từ cửa sổ, hoặc là ra hẳn ngoài trời để quay. Tuy nhiên ra ngoài trời sẽ bị ồn, mình sẽ nói về âm thanh lúc sau. Cái yếu tố thứ ba mà bạn nên chú ý đến là độ phân giải của video. Bạn cần biết đến 3 độ phân giải sau đây. Thứ nhất là độ phân giải phổ biến nhất là Full HD, tức là độ phân giải là 1920 x 1080. Một hình ảnh thì được chia làm nhiều điểm ảnh, và độ phân giải Full HD có 1920 điểm theo chiều ngang và 1080 điểm theo chiều dọc. Càng nhiều điểm thì mắt mình nhìn nó càng mượt, càng nuột, nó không bị rỗ hình ảnh, mình sẽ thấy hình ảnh nó chân thật nhất có thể. Đấy là độ phân giải Full HD. Còn độ phân giải HD là gì? HD có nghĩa là bé hơn một tí, nó sẽ là 720 x 1280, tầm một nửa của Full HD. Còn 4K là gì? Bạn đã nghe nói nhiều về TV 4K, máy quay 4K và giá nó cũng cao hơn TV Full HD và máy quay Full HD khá là cao. 4K có nghĩa là gì? 4K có nghĩa là cái chiều ngang của video này nó dài khoảng 4000. Tùy theo tiêu chuẩn màn hình mà nó có hai loại, gọi là tầm 3960 hoặc là tầm 4120 gì đấy. Nói chung là dao động tầm 4000. Và chiều kia, chiều dọc này dao động quanh tầm 2000. Nói chung là mỗi chiều nhân đôi của Full HD lên. Mình không nhớ con số chính xác bởi vì là mình cũng không quan tâm lắm. Tuy nhiên bạn chỉ cần biết rằng là 4K thì cực kỳ nét, và đi kèm theo đó là cực kỳ tốn dung lượng, cực kỳ tốn thẻ nhớ. Cho nên là nếu mà điện thoại của bạn hỗ trợ 4K thì bạn chỉ nên dùng nếu mà bộ nhớ của nó rất lớn. Bộ nhớ của điện thoại mà lên tầm độ 128GB hay là 256GB, 512GB thì hãng quay 4K. Còn không thì Full HD là đủ dùng lắm rồi. Và nếu mà bạn quay bằng 4K thì riêng cái việc xử lý cái video đấy trên điện thoại hoặc là trên máy tính cũng rất là lâu, và xuất ra file cũng rất là nặng, up lên cũng lâu, và người xem cũng cần một cái mạng rất là nhanh thì mới xem được. Còn không thì người ta cũng chỉ xem Full HD thôi. Cho nên quan điểm cá nhân của mình thì Full HD là đủ dùng lắm rồi, không cần đến 4K. Còn 720, thực ra 720 vẫn là đủ dùng. Tuy nhiên 720 thì hơi kém một tí, hơi mờ một tí. Nhưng ưu điểm của 720 là gì? Nó sẽ nhẹ hơn khá nhiều. Nếu bạn làm một cái video dài, một cái vlog dài khoảng độ nửa tiếng chẳng hạn, thì có khi xuất ra 720 nhẹ hơn. Hoặc điện thoại của bạn yếu chẳng hạn. Sau này mình sẽ, ở các số sau, mình sẽ hướng dẫn các bạn là dựng phim ở trên điện thoại. Thì nếu bạn xuất ra 720, thời gian xuất sẽ nhanh hơn rất nhiều, và dung lượng file xuất ra cũng nhẹ hơn rất nhiều, up lên cũng nhanh hơn nhiều. Ok,
Bây giờ yếu tố thứ tư mà bạn cần chú ý đến khi quay phim đó là bố cục. Bố cục hình ảnh là gì? Là cách bạn sắp xếp các cái chủ thể ở trong clip nó theo một cái hình trật tự như thế nào, theo một cái nguyên tắc như thế nào để làm sao mà xem nó đạt cái độ thẩm mỹ cao nhất, xem nó dễ chịu nhất. Thì bố cục phổ biến nhất, mà nếu bạn nắm được cái bố cục này thì coi như là bạn đã nắm khoảng được độ 70-80% về hình ảnh rồi. Các bố cục khác thì nó cũng chỉ là nâng cao hơn của bố cục này thôi. Đó là bố cục 1/3, tức là nếu bạn chia mỗi chiều của khung hình ra 3 phần, chiều dọc là 3 phần này và chiều ngang là 3 phần này, thì chủ thể bạn hãy đặt vào một trong các điểm giao nhau chứ không nên đặt vào giữa hình ảnh. Ví dụ như cái vlog này thì mình đang quay, mình đang ngồi lệch sang một bên chứ mình không ngồi vào đính chính giữa. Tại sao? Tại nếu quay mà ngồi chính giữa thì nhìn rất là căng thẳng, nó bị nghiêm túc quá mà cảm giác giống như là đang hỏi cung ấy, và khi bạn xem bạn cũng cảm giác như là đang đối chọi, đang đối lập nhau quá, xem nó sẽ bị mất cái sự dễ chịu đi, mất thẩm mỹ đi, nó không thoải mái. Cho nên bạn hãy nhớ lưu ý là đặt bố cục 1/3. Tất nhiên là bạn cũng có thể phá cách cái nguyên tắc này. Ví dụ như nếu bạn quay một cái tutorial đang hướng dẫn cắm hoa hay là làm bánh thì bạn cũng có thể đứng ở giữa khung hình cũng được, vì khi đấy thì xung quanh bạn cũng có nhiều vật thể, nhiều thứ bạn cần bày ra nữa. Ví dụ như là bạn có thể đứng ở giữa hình và để bình hoa ở một bên chẳng hạn. Tuy nhiên là cũng không nên bày ra làm sao cho nó kín cả hai phía. Bạn đứng ở giữa và hai phía có rất nhiều thứ thì cái sự tập trung của người xem, người ta không biết là nhìn vào đâu bây giờ. Hay ví dụ một cái ứng dụng khác của bố cục 1/3 là nếu bạn quay mặt biển chẳng hạn, thì bạn biết đấy, một cái hình ảnh ở biển nó sẽ có cả trời ở phía trên và biển ở phía dưới. Thì bây giờ mình sẽ phân chia cái bố cục như thế nào? Một nửa là trời, một nửa là biển ư? Như thế thì người xem người ta sẽ không hiểu rằng là bạn muốn chú ý vào cái gì hơn. Cho nên nếu bạn muốn focus vào mặt biển, có nhiều thuyền đi qua, có sóng biển xanh, thì bạn để biển là 2/3 ở phía dưới, còn trời không có gì nhiều thì 1/3 ở phía trên thôi. Còn ngược lại, nếu mà bạn mặt biển không có gì, bạn muốn quay cái bầu trời hoàng hôn, mặt trời đang lặn rất là đẹp, thì bạn để 2/3 phía trên là bầu trời, còn 1/3 phía dưới là mặt biển. Nếu bạn nắm vững nguyên tắc này thì mình đảm bảo là bạn sẽ quay video đẹp hơn rất là nhiều. Cái yếu tố cuối cùng mà mình muốn nhắc đến trong video ngày hôm nay đó là âm thanh. Nếu bạn chỉ quay một cái clip đơn giản, trong đấy quay trẻ con rồi gia đình mình đang nô đùa, âm thanh nói chung là âm thanh hỗn tạp tự nhiên, thì bạn không cần quan tâm quá. Nhưng nếu bạn quay một cái gì đấy mà cần lời nói thì bạn cần nhớ rằng là cần yên lặng hết sức có thể để tiếng nói được thu được tốt nhất. Ví dụ nếu bạn quay một lời chúc mừng đám cưới cho bạn bè ở xa chẳng hạn, hay là quay lời chúc mừng sinh nhật, hay là quay một lời nhắn gửi cho người yêu chẳng hạn, thì mình nên quay như thế nào để không bị tạp âm? Mình nên vào một cái phòng kín, đóng hết cửa lại, tắt hết các âm thanh có thể có đi. Ví dụ như là tiếng gió này, từ quạt này, từ điều hòa này, tiếng còi xe này. Tiếng còi xe thì mình nên đóng kín cửa sổ lại và nên dặn người nhà là không làm phiền trong khoảng độ 10 phút, nửa tiếng nữa chẳng hạn, để không gian mà mình có sẽ yên tĩnh hoàn toàn. Bởi vì bạn tưởng tượng nếu mà mình đang ngồi nói như này mà tự nhiên có tiếng còi xe vang lên này, đầu tiếng có người gọi này, tiếng chuông điện thoại này, thì làm sao mà có thể tập trung mà làm được, và làm sao người xem người ta thấy thoải mái dễ chịu khi xem được. Xem một clip như vậy sẽ bị rất mất tập trung và sẽ cảm giác là người làm người ta không được trau chuốt cho lắm. Và có một lưu ý là mic của điện thoại nó chỉ thu được gần thôi, không thu được quá xa đâu. Cho nên nếu bạn mà không mua thêm mic gắn ngoài như một cái mic mình đang dùng ở đây, thì bạn hãy đứng gần máy quay thôi, đừng để xa quá. Nhưng nếu bạn hỏi rằng là nếu mà phòng rất là yên tĩnh mà chỉ có một mình bạn thì bạn để xa được không? Thì vẫn được, giọng bạn sẽ vẫn thu được, nhưng mà nó sẽ bị vang. Tại vì bạn đứng xa máy mà máy để ở xa, mà trong một cái phòng rộng thì tiếng nó sẽ bị vang cả bốn phía. Như vậy nếu có điều kiện thì mua mic, còn nếu không thì hãy đứng gần máy nhất có thể. Nếu trong trường hợp mà bạn vừa muốn đứng xa mà không cần mua mic nữa thì sao? Vẫn có cách, đó là bạn thu âm lồng tiếng ra ngoài. Bạn quay clip trước, bạn để máy ở xa. Ví dụ bạn làm một cái clip dạy nướng bánh chẳng hạn, thì bạn cứ nướng bánh đi và bạn để máy ở xa. Sau đấy khi hậu kỳ thì bạn nói tiếng đè lên. Cái này thuật ngữ gọi là voice over. Thì trong các số tiếp theo mình sẽ dành riêng một số để hướng dẫn các bạn xử lý voice over như vậy. Cảm ơn các bạn đã theo dõi clip này. Nếu mà clip này hữu ích cho bạn thì hãy để lại cho mình một like và một subscribe nhé. Và nếu bạn quan tâm đến chủ đề gì thì hãy comment cho mình biết. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.